Những chiếc Wright T-50 là mẫu máy BAE trình diễn công nghệ và nguyên mẫu của máy BAE chiến đấu đa năng siêu THANH tiên tiến Su-57. Đã THU hút sự QAnon tâm lớn của các nhà phân tích quân sự và những người đam mê hàng không trên thế giới kể từ KHI thông tin chính thức đầu tiên về chúng xuất hiện. DO ngày NAI khả năng chiến đấu và khả năng sống sót của máy BAE chiến đấu chủ yếu được quyết định bởi TRANG bị của chúng, TRONG bài viết tiếp THEO. Chúng tôi sẽ cố gắng trình bày những kiến thức sẵn có về cảm biến và hệ thống tự vệ trên các cơ sở lắp đặt thử nghiệm và dành CHO máy BAE sản xuất đầu tiên. Họ nói rằng một chiếc máy bay đẹp thường bay tốt. Tuy nhiên, ngày nay trong trường hợp của một máy bay chiến đấu, sự hoàn hảo của khí động học, thiết kế chu đáo và thậm chí động cơ mạnh mẽ chỉ là một trong những khía cạnh được tính đến khi đánh giá khả năng sử dụng hiệu quả trong chiến đấu cũng như yêu cầu của một khách hàng tiềm năng. Hiện tại, ở một mức độ lớn hơn nhiều so với vài thập kỷ hoặc thậm chí vài năm trước, khả năng hoạt động, chiến đấu và hoạt động thực sự của bất kỳ máy bay nào được xác định bởi các hệ thống trên máy bay và hệ thống con của nó, bao gồm xử lý thông tin điện tử, quang điện tử và của chúng. Phần mềm. Sự bất ngờ vẫn là một trong những yếu tố thành công chính trong chiến tranh, do đó, các khả năng và đặc điểm thực tế của máy bay chuyên dụng và trực thăng được phân loại và thường khá chú ý phần lớn dữ liệu hạn chế hoặc hạn chế về chúng được cung cấp cho các nguồn thông tin công khai. Thông tin hoàn toàn sai sự thật. Đồ thật đôi khi chỉ có thể được nhận ra sau hàng chục, thậm chí vài thập kỷ sau khi một loại thiết bị khác ngừng hoạt động. Đây là cách tiếp cận tiêu chuẩn và mọi người đều làm điều đó ngày nay. Một chiếc máy bay T-50-8 bay trên quảng trường đỏ trong lễ duyệt binh ngày 24/2020 XNUMX. Các màn chắn điện môi có các sắc thái khác nhau có thể nhìn thấy rõ ràng, cũng như các bức xạ điện từ tượng hình. Như đã đề cập, khả năng thực sự của bất kỳ nền tảng hàng không hiện đại nào ngày càng phụ thuộc vào các giải pháp và công nghệ được sử dụng trong đó, mà thoạt nhìn không thể nhìn thấy từ bên ngoài trên máy bay này, hoặc chỉ có những chi tiết đó hiện diện trên máy bay. Chỉ một số ít, thường là các chuyên gia trong khu vực nhất định có thể nhìn thấy nó. Một chiếc máy bay T-50-8 bay trên quảng trường đỏ trong lễ duyệt binh ngày 24/2020 XNUMX. Các màn chắn điện môi có các sắc thái khác nhau có thể nhìn thấy rõ ràng, cũng như các bức xạ điện từ tượng hình. Như đã đề cập, khả năng thực sự của bất kỳ nền tảng hàng không hiện đại nào ngày càng phụ thuộc vào các giải pháp và công nghệ được sử dụng trong đó, mà thoạt nhìn không thể nhìn thấy từ bên ngoài trên máy bay này, hoặc chỉ có những chi tiết đó hiện diện trên máy bay. Chỉ một số ít, thường là các chuyên gia trong khu vực nhất định có thể nhìn thấy nó. Những thay đổi này đáng chú ý trong những năm qua trên cùng một máy bay, vì trong quá trình làm việc chúng được trang bị thêm các hệ thống và thiết bị cụ thể. Song song với sự phát triển của các nền tảng, một quá trình tương tự để trang bị cho chúng cũng diễn ra. Một số máy bay từ khi bay cho đến ngày hôm nay có chút thay đổi về hình dáng, có khi còn bị bay màu, thậm chí có loại còn vài lần. Những thay đổi này không nhất thiết có nghĩa là hiệu chỉnh vật lý về hình dạng, nhưng, ví dụ, sự tích hợp của ăng-ten, đầu cảm biến, chùm treo, 5 năm đối với cụm ăng-ten, thực tế việc lắp đặt chúng trong một số trường hợp có thể được xác định bởi sự khác biệt trong bóng của các tấm chắn điện môi của chúng trong suốt đối với sóng điện tử. Và trong trường hợp chúng được tích hợp hoàn toàn thường là đặt một hình ảnh quốc tế về bức xạ điện tử hoặc laser hoạt động gần chúng. Ngoài ra, trong thập kỷ qua, các tổ chức và doanh nghiệp chịu trách nhiệm phát triển và hoặc sản xuất các hệ thống và thiết bị cụ thể đã giới thiệu với công chúng nhiều dự định dành cho Su-57. Tuy nhiên, mức độ sẵn có của thông tin đáng tin cậy về các hệ thống này kém hơn nhiều. Thông thường tại triển lãm trước một sản phẩm cụ thể có một tấm có ít nhất là chỉ định và mục đích, và đôi khi có các đặc điểm chính, và đôi khi thậm chí không có chỉ định của văn phòng thiết kế hoặc nhà sản xuất. Do đó, các nhà phân tích chuyên nghiệp và những người nghiệp dư bình thường đang cố gắng đoán xem thiết bị này hoặc thiết bị đó nhằm mục đích gì, hoạt động như thế nào. Điều gì có thể mong đợi từ việc lắp đặt nó trên máy bay, cách nó sẽ mở rộng hoặc thay đổi hiệu quả trong việc chống lại các mục tiêu hoặc tăng chống lại kẻ thù. Ảnh hưởng. Các máy bay thử nghiệm và trình diễn T-50 cũng như máy bay chiến đấu đa nhiệm siêu thanh Su-57 T-50S tiên tiến có hai hệ thống điện tử hàng không phức tạp và tương tác cần thiết cho hệ thống chiến đấu của chúng. Đầu tiên là hệ thống phương tiện vô tuyến điện tử SZ-121, còn gọi là MIRES tiếng Nga, hệ thống vô tuyến điện tử tích hợp đa chức năng, hệ thống vô tuyến điện tử tích hợp đa tác vụ. Thứ hai là hệ thống quang điện tử tích hợp 101KS hoặc OEIS tên hệ thống opto điện tử. Nghiên cứu và phát triển có tên mã là Aton. Hệ thống SZ-121MIRES bao gồm hệ thống radar N036 được phát triển với mật danh Bianca Consort Ba Lan, một hệ thống radar nhận dạng chiến đấu và một tổ hợp thiết bị tác chiến điện tử L402 đang được phát triển như một phần của. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thấy hay hãy đăng ký và nhấn chuông để nhận được video sớm nhất.
Xin chân thành cảm ơn.